Tôi muốn kể cho bạn nghe một sự thật hơi chua chát. Trong suốt nhiều năm tuổi trẻ, tôi không hề thiếu ước mơ, cũng chẳng thiếu ý tưởng, nhưng tôi luôn thiếu một thứ kỷ luật bản thân. Bạn có bao giờ rơi vào tình huống giống tôi không? Đặt báo thức 5 giờ sáng để dậy tập thể dục, nhưng đến khi chuông reo lại bấm tắt rồi quay lưng ngủ tiếp. Hứa với lòng mình sẽ học thêm một kỹ năng mới, nhưng chỉ duy trì được vài ngày rồi bỏ dở. Hay lập kế hoạch tiết kiệm, nhưng cứ nhìn thấy một món đồ giảm giá là chẳng kìm lòng được. Nếu bạn từng trải qua cảm giác ấy, tôi muốn nói rằng bạn không hề cô đơn. Chính tôi đã từng như thế, và một người anh mà tôi quen, tên là An, 32 tuổi, sống ở Đà Nẵng, cũng đã từng chật vật trong vòng luẩn quẩn đó. Anh An từng là một nhân viên văn phòng, công việc áp lực, deadline chồng chất. Thế nhưng thay vì xử lý từng việc một cách có kỷ luật, anh lại thường xuyên trì hoãn làm việc qua loa, rồi tự trách mình. Hậu quả là anh bị đánh giá thấp trong công ty, mất cơ hội thăng tiến, thậm chí sức khỏe cũng sa sút vì thức khuya và stress. Thời điểm đó, tôi và anh An giống nhau ở một điểm, chúng tôi biết phải thay đổi, nhưng lại không biết bắt đầu từ đâu. Cho đến khi tôi tìm ra 5 nguyên tắc vàng để xây dựng kỷ luật bền vững, thứ đã giúp cả tôi và anh An thay đổi hoàn toàn cuộc đời. Và nếu bạn đang nghe câu chuyện này trên kênh Tài Vận 68, thì xin chúc mừng, bạn đã chọn đúng nơi để đồng hành. Đây không chỉ là nơi chia sẻ kiến thức, mà còn là hành trình cùng nhau rèn luyện kỷ luật, phát triển bản thân và tiến gần hơn đến thành công. Vì vậy, nếu bạn muốn không bỏ lỡ những bài học tiếp theo, hãy nhấn đăng ký kênh ngay bây giờ, coi như đó là bước kỷ luật đầu tiên mà bạn dành cho chính mình. Một, bắt đầu từ những cam kết nhỏ, Interest Desire. Ngày trước, tôi từng mắc một sai lầm lớn, mỗi lần quyết tâm thay đổi, tôi thường bắt đầu bằng những mục tiêu quá khổng lồ. Ví dụ, tôi từng thề sẽ đọc 50 cuốn sách trong một năm, tập gym 5 buổi tuần, hay dậy 4 giờ 30 phút mỗi sáng. Kết quả thế nào? Tôi duy trì được vài ngày rồi nản chí, rồi bỏ luôn. Và cảm giác thất bại ấy khiến tôi mất niềm tin vào chính mình. Anh An cũng từng như vậy. Anh kể với tôi rằng, tao từng ép mình dậy lúc 5 giờ sáng trong một tuần. Kết quả là đến ngày thứ tư, tao mệt rã rời, đi làm chẳng tập trung được. Tao nhận ra cái cách tao đang rèn kỷ luật chính là hành hạ bản thân. Rồi một ngày, An thay đổi cách tiếp cận. Thay vì ép mình dậy lúc 5 giờ, anh chỉ bắt đầu bằng một cam kết nhỏ, đặt chuông lúc 6 giờ 45 phút, dậy sớm hơn bình thường 15 phút để làm một việc duy nhất, pha cho mình một cốc cà phê nóng và ngồi yên tĩnh đọc 2 trang sách. Chỉ 15 phút, chỉ 2 trang sách, nghe thì nhỏ bé, nhưng anh duy trì nó suốt 21 ngày liên tục. Rồi dần dần, anh nâng lên thành 30 phút, rồi 1 tiếng. Và chỉ sau 3 tháng, anh đã hình thành một thói quen buổi sáng cực kỳ kỷ luật, dậy sớm, đọc sách, tập vài động tác giãn cơ, viết nhanh kế hoạch trong ngày. Khi tôi hỏi anh rằng điều gì làm anh thay đổi, An cười và nói, thực ra tao không còn nghĩ về kỷ luật nữa. Tao chỉ nghĩ đơn giản là, mỗi sáng tao có một cam kết nhỏ với bản thân, và tao giữ nó. Thế thôi, kỷ luật đến như một hệ quả tự nhiên. Lúc đó tôi bừng tỉnh. Thì ra, kỷ luật bền vững không bắt đầu từ những cam kết to lớn, mà từ những cam kết nhỏ, dễ thực hiện, nhưng lặp lại đủ lâu để trở thành thói quen. Tôi cũng bắt đầu áp dụng nguyên tắc này. Với tôi, đó là một cam kết đơn giản mỗi tối, trước khi đi ngủ, tôi viết ra 3 việc quan trọng nhất cho ngày mai. Chỉ 3 việc thôi, và tôi duy trì nó suốt 60 ngày. Kết quả thật sự khiến tôi bất ngờ, tôi bắt đầu cảm thấy chủ động hơn, ít bị cuốn theo sự hỗn loạn của công việc, và đặc biệt là tự tin hơn về chính mình. Bạn thấy đây, bí mật của nguyên tắc đầu tiên chính là đừng bắt đầu bằng những mục tiêu khổng lồ, hãy bắt đầu bằng một cam kết nhỏ, nhưng giữ nó một cách nghiêm túc. Đó chính là viên gạch đầu tiên xây nên nền móng kỷ luật bền vững. 2. Đặt giới hạn rõ ràng cho bản thân. Tôi nhớ rất rõ một giai đoạn, công việc của tôi như một mớ bòng bong. Điện thoại reo liên tục, email dồn dập, bạn bè rủ rê đi cà phê, mạng xã hội thì cứ vài phút lại nhảy thông báo mới. Tôi thường xuyên nghĩ mình chỉ lướt Facebook 5 phút thôi, nhưng rồi 5 phút biến thành 30 phút, thậm chí cả tiếng. Đến khi quay lại bàn làm việc, đầu óc tôi mệt mỏi, thời gian thì đã trôi qua. Bạn có từng rơi vào cảnh như vậy không? Chúng ta thường nghĩ kỷ luật chỉ là cố gắng nhiều hơn, nhưng thực ra, kỷ luật còn là biết nói không và đặt giới hạn rõ ràng cho bản thân. Không giới hạn, chúng ta dễ bị cuốn vào hàng tá thứ vụn vặt mà bỏ quên điều quan trọng nhất. Anh An là ví dụ sống động cho điều này. Trước đây, anh là kiểu người không biết từ chối. Đồng nghiệp nhờ việc gì cũng gật đầu, bạn bè rủ đi đâu cũng đi, điện thoại lúc nào cũng để chế độ rung trên bàn để khỏi lỡ việc. Kết quả, một ngày của anh trôi qua trong những việc nhỏ nhặt, còn mục tiêu lớn thì mãi chẳng tiến triển. Cho đến một lần, sau khi bỏ lỡ một deadline quan trọng, anh bị sếp gọi vào phỏng vấn riêng. Cảm giác bị khiển trách trước mặt đồng nghiệp khiến anh vừa xấu hổ vừa giận bản thân. Tối hôm đó, anh ngồi xuống và viết một danh sách những điều ngốn thời gian của mình. Anh phát hiện ra, chỉ cần anh đặt giới hạn cho vài thói quen, thì có thể tiết kiệm ít nhất 3 đến 4 tiếng mỗi ngày. Anh bắt đầu bằng những thay đổi rất cụ thể. Không kiểm tra mạng xã hội trước 10 giờ sáng. Điện thoại để chế độ im lặng khi làm việc. Chỉ nhận tối đa 2 cuộc hẹn cà phê tuần. Mỗi ngày chỉ xử lý email vào 2 khung giờ cố định. Ban đầu việc nói không khiến anh ngại ngùng, sợ mất lòng người khác. Nhưng rồi anh nhận ra, khi mình có giới hạn, người khác cũng tôn trọng mình hơn. Quan trọng nhất là anh lấy lại được sự tập trung. Sau 3 tháng, hiệu suất công việc của anh tăng lên rõ rệt. Anh hoàn thành dự án đúng hạn, được sếp tin tưởng giao thêm việc lớn. Và kỳ diệu thay, anh lại có nhiều thời gian dành hơn để chăm sóc sức khỏe và gia đình. Còn tôi thì sao?
tôi học theo anh An và bắt đầu đặt cho mình nguyên tắc không mang điện thoại vào phòng ngủ. Nghe đơn giản, nhưng chỉ một thay đổi nhỏ này giúp tôi ngủ sớm hơn ít nhất 1 tiếng mỗi ngày. Buổi sáng tôi tỉnh táo, năng lượng tràn đầy và cả ngày làm việc hiệu quả hơn hẳn. Bạn thấy đây, nguyên tắc thứ hai để rèn kỷ luật chính là kỷ luật không chỉ là làm thêm, mà còn là biết giới hạn và loại bỏ. Hãy tưởng tượng cuộc đời bạn như một khu vườn. Nếu bạn cứ để mặc, cỏ dại sẽ mọc tùm, che mất những bông hoa đẹp. Kỷ luật chính là việc bạn cầm kéo lên, cắt bỏ những thứ không cần thiết để dưỡng nuôi những điều quan trọng nhất. Nếu hôm nay bạn muốn thử, hãy viết xuống giấy 3 việc khiến bạn tốn thời gian nhất nhưng lại chẳng giúp ích gì cho mục tiêu của mình. Sau đó đặt ra giới hạn rõ ràng để kiểm soát chúng. Tin tôi đi, chỉ thay đổi một việc nhỏ, bạn sẽ thấy bản thân mình tự do và tập trung hơn rất nhiều. 3. Xây dựng môi trường hỗ trợ kỷ luật. Có một khoảng thời gian, tôi cứ trách bản thân là thiếu ý chí, thiếu kiên nhẫn. Nhưng sau nhiều lần thất bại, tôi mới nhận ra vấn đề không nằm hoàn toàn ở tôi, mà nằm ở môi trường tôi đang sống. Bạn thử nghĩ mà xem, nếu mỗi tối bạn đặt mục tiêu ăn uống lành mạnh, nhưng trong bếp lại chất đầy bánh ngọt và đồ chiên rán, liệu bạn có đủ ý chí để cưỡng lại cám dỗ? Nếu bạn muốn học ngoại ngữ mỗi ngày, nhưng bạn làm việc lúc nào cũng ngổn ngang giấy tờ và điện thoại kêu liên tục, liệu bạn có thể tập trung lâu được không? Tôi đã từng tin rằng kỷ luật là chuyện của nội lực, nhưng rồi tôi hiểu ra, môi trường xung quanh có thể nâng bạn lên hoặc kéo bạn xuống. Và người khôn ngoan không chỉ rèn bản thân, mà còn biết thiết kế môi trường để hỗ trợ cho kỷ luật. Anh An là minh chứng rõ rệt. Khi quyết tâm thay đổi, anh không bắt đầu bằng việc ép mình làm nhiều hơn, mà anh thay đổi môi trường trước. Anh kể rằng, anh dọn sạch tủ lạnh, bỏ hết đồ ăn vặt, thay bằng trái cây và sữa chua. Anh sắp xếp lại bàn làm việc, loại bỏ những vật gây sao nhãng, chỉ giữ laptop, một cuốn sổ tay và cây bút. Anh rời khỏi vài nhóm chat tán gẫu không cần thiết, giữ liên lạc chủ yếu với bạn bè có cùng định hướng phát triển. Quan trọng nhất, anh đăng ký tham gia một cộng đồng nhỏ, nơi mọi người cùng nhau chia sẻ thói quen mới, khích lệ nhau duy trì kỷ luật. Chỉ sau vài tuần, anh nhận thấy sự khác biệt lớn. Không còn đồ ăn vặt trong tầm mắt, anh tự nhiên ăn uống điều độ hơn. Không còn thông báo dồn dập, anh tập trung sâu vào công việc. Có nhóm bạn đồng hành, anh cảm thấy mình không còn đơn độc, và mỗi khi muốn bỏ cuộc, anh lại được động viên để đi tiếp. Tôi cũng học theo cách đó. Tôi từng có thói quen để điện thoại ngay cạnh khi làm việc. Thế là tôi thử một việc rất đơn giản, để điện thoại ở phòng khác trong suốt 2 tiếng làm việc tập trung. Ban đầu thấy khó chịu, nhưng rồi tôi bất ngờ với hiệu quả, chỉ trong 2 tiếng, tôi làm được nhiều việc hơn cả một buổi sáng thường ngày. Điều này khiến tôi hiểu rằng, kỷ luật không phải lúc nào cũng là chống lại bản thân, mà đôi khi chỉ cần thay đổi môi trường là đủ. Nguyên tắc thứ 3 này dạy tôi một điều quan trọng, nếu bạn muốn duy trì kỷ luật, đừng đặt mình giữa vô vàn cám dỗ rồi tự trách vì không đủ mạnh mẽ. Hãy thiết kế môi trường để lựa chọn đúng trở thành lựa chọn dễ dàng nhất. Và nếu bạn cảm thấy khó bắt đầu, tôi gợi ý một bước nhỏ, hãy dọn dẹp không gian làm việc của bạn ngay hôm nay. Loại bỏ một thứ gây sao nhãng, thêm vào một thứ khơi gợi cảm hứng. Đơn giản vậy thôi, nhưng nó sẽ là nền tảng để bạn xây dựng kỷ luật bền vững. 4. Ghi nhận và tự thưởng cho sự tiến bộ. Ngày xưa, tôi có một thói quen khá khắc nghiệt với bản thân. Tôi luôn đặt ra mục tiêu cao, và khi đạt được, tôi gần như chẳng cho mình một chút thời gian tận hưởng. Tôi lại ngay lập tức nghĩ, mình cần phải làm nhiều hơn, tốt hơn nữa. Nghe thì có vẻ mạnh mẽ, nhưng sự thật là sau vài tháng, tôi rơi vào cảm giác kiệt sức. Bạn có bao giờ như vậy chưa? Luôn chạy theo kỷ luật, nhưng cuối cùng lại thấy mệt mỏi, chẳng còn động lực. Chính ở thời điểm đó, tôi học được một bài học quan trọng, kỷ luật không chỉ là sự nghiêm khắc, mà còn cần sự ghi nhận và khích lệ. Con người chúng ta vận hành dựa vào cảm xúc, và cảm xúc tích cực chính là nhiên liệu giúp ta duy trì kỷ luật dài lâu. Anh An cũng từng mắc kẹt giống tôi. Khi mới bắt đầu rèn kỷ luật, anh tập trung tuyệt đối vào việc loại bỏ thói quen xấu và áp đặt thói quen tốt. Nhưng sau khoảng 2 tháng, anh bắt đầu chán nản. Anh cảm thấy mình như cái máy, ngày nào cũng lặp lại những nguyên tắc cứng nhắc, và anh suýt bỏ cuộc. May mắn thay, trong một buổi trò chuyện với người thầy hướng dẫn, anh được nhắc nhở, kỷ luật không phải nhà tù. Nó là cây cầu dẫn đến thành công, và mỗi bước đi, con phải biết thưởng cho mình, để con có sức đi tiếp. Anh An quyết định thay đổi cách tiếp cận. Mỗi khi hoàn thành một tuần không bỏ buổi tập thể dục nào, anh cho phép mình thưởng một bữa ăn ngon ở quán yêu thích. Khi hoàn thành một dự án đúng hạn, anh mua một cuốn sách mới để tự thưởng. Thậm chí, có hôm anh chỉ cần hoàn thành đủ danh sách công việc trong ngày. Phần thưởng của anh đơn giản là cho phép bản thân nghỉ ngơi sớm, xem một bộ phim anh thích. Kỳ lạ thay, chính những phần thưởng nhỏ đó lại giúp anh có thêm động lực để duy trì kỷ luật lâu dài. Anh bắt đầu cảm thấy hành trình này không còn khô khan, mà đầy màu sắc và niềm vui. Và kết quả là, chỉ trong nửa năm, anh không chỉ giữ được thói quen rèn luyện và làm việc tập trung, mà còn thực sự tận hưởng từng bước đi của mình. Tôi cũng áp dụng nguyên tắc này. Ví dụ, khi hoàn thành một chuỗi 21 ngày viết nhật ký kỷ luật, tôi tự thưởng cho mình một chuyến đi ngắn đến nơi tôi yêu thích. Điều thú vị là, phần thưởng không nhất thiết phải lớn, nhưng việc ghi nhận thành tựu khiến tôi cảm thấy nỗ lực của mình có ý nghĩa, và tôi có thêm hứng khởi để bước tiếp. Điều quan trọng tôi rút ra được là, kỷ luật bền vững không thể được xây dựng chỉ bằng sự nghiêm khắc. Nó cần được nuôi dưỡng bằng niềm vui và sự trân trọng. Nếu bạn chỉ chăm chăm nhìn vào những gì chưa làm được, bạn sẽ nhanh chóng mệt mỏi. Nhưng nếu bạn biết ghi nhận và tự thưởng, hành trình sẽ trở nên nhẹ nhàng, đáng sống hơn rất nhiều. Vậy nên, từ hôm nay hãy chọn cho mình một cách thưởng nhỏ.
không cần cầu kỳ. Có thể là một tách cà phê ở quán bạn yêu thích, một buổi tối thảnh thơi đọc sách, hay đơn giản chỉ là vài lời tự khen ngợi viết trong nhật ký. Những điều tưởng chừng nhỏ bé đó lại là chất keo giữ cho kỷ luật gắn bó với bạn lâu dài. 5. Kiên trì và linh hoạt điều chỉnh. Tôi còn nhớ những ngày đầu tập rèn kỷ luật, tôi hay có một suy nghĩ rất cứng nhắc, hoặc là mình làm được hoàn hảo, hoặc coi như thất bại. Chính vì vậy, chỉ cần bỏ lỡ một buổi tập, một ngày không viết nhật ký, tôi tự trách móc bản thân rất nhiều và thậm chí bỏ cuộc luôn. Bạn có bao giờ rơi vào vòng luẩn quẩn này không? Chúng ta bắt đầu với sự hứng khởi, rồi chỉ một lần vấp ngã đã cảm thấy tất cả công sức từ trước coi như đổ sông đổ biển. Thực tế thì kỷ luật không phải là một đường thẳng. Nó giống như một hành trình nhiều khúc quanh. Có lúc bạn đi nhanh, có lúc bạn đi chậm, có lúc bạn phải dừng lại nghỉ rồi mới tiếp tục. Điều quan trọng là bạn kiên trì đi tiếp và biết linh hoạt điều chỉnh mỗi khi cần. Anh An cũng từng mắc kẹt ở chỗ này. Anh kể rằng có một giai đoạn, vì bận rộn với công việc gia đình, anh không thể duy trì thói quen chạy bộ buổi sáng. Ban đầu anh rất thất vọng, cảm giác như mọi nỗ lực trước đó đều sụp đổ. Nhưng rồi anh nhận ra, kỷ luật không có nghĩa là bất chấp mọi hoàn cảnh, mà là biết thích nghi. Thay vì buộc mình phải chạy vào buổi sáng như trước, anh đổi sang tập thể dục vào buổi tối, chỉ cần 20 phút. Khi công việc dồn dập, anh giảm số buổi tập nhưng vẫn duy trì nguyên tắc ít nhất 10 phút vận động mỗi ngày. Sự linh hoạt ấy giúp anh không đánh mất thói quen, dù lịch trình có thay đổi. Và quan trọng nhất, anh giữ được nhịp điệu kỷ luật trong suốt nhiều năm. Tôi cũng học được bài học này. Có những ngày tôi không thể hoàn thành đủ danh sách công việc đã đề ra, nhưng thay vì trách mình, tôi tập trung làm tốt những việc quan trọng nhất. Có hôm, tôi không viết đủ một trang nhật ký như kế hoạch, tôi chỉ viết một đoạn ngắn. Điều đó vẫn tốt hơn là bỏ hẳn. Và chính cách tiếp cận linh hoạt nhưng kiên trì này đã giúp tôi duy trì thói quen dài lâu mà không bị kiệt sức. Nguyên tắc thứ 5 nhắc tôi rằng, kỷ luật không phải là sự hoàn hảo tuyệt đối. Nó là khả năng quay trở lại đường ray sau mỗi lần trật bánh. Thất bại nhỏ không có nghĩa là bạn đánh mất tất cả. Mỗi lần vấp ngã chỉ là một cơ hội để bạn hiểu mình hơn và điều chỉnh cách làm phù hợp hơn. Nếu bạn đang cảm thấy nản vì đã nhiều lần thử và thất bại, tôi muốn nhắn với bạn điều này. Kỷ luật không sinh ra từ một cú bứt phá, mà từ hàng ngàn lần quay trở lại. Chỉ cần bạn không bỏ cuộc, bạn đã thắng rồi. Vậy nên, hãy cho phép bản thân linh hoạt, nhưng đừng bao giờ ngừng bước. Bởi vì con đường đến thành công không dành cho người hoàn hảo, mà dành cho người kiên trì. Tổng kết. Như vậy, trong video, tôi đã giới thiệu cho bạn 5 nguyên tắc vàng để xây dựng kỷ luật bản thân bền vững. 1. Cam kết nhỏ và bắt đầu ngay. 2. Đặt giới hạn rõ ràng. 3. Xây dựng môi trường hỗ trợ. 4. Ghi nhận và tự thưởng cho sự tiến bộ. 5. Kiên trì và linh hoạt điều chỉnh. Bạn thấy đây, 5 nguyên tắc vàng không phải điều gì xa vời. Chúng không đòi hỏi bạn phải giỏi giang hơn người khác, cũng không bắt buộc bạn phải thay đổi ngay trong một đêm. Điều duy nhất bạn cần làm là bắt đầu từ những cam kết nhỏ, duy trì chúng mỗi ngày, và dần dần, kỷ luật sẽ trở thành sức mạnh đưa bạn đến bất cứ mục tiêu nào bạn mong muốn. Tôi, anh An, và hàng nghìn người khác đã thay đổi nhờ kỷ luật, và tôi tin rằng bạn cũng sẽ làm được. Nếu câu chuyện hôm nay khiến bạn có thêm động lực để bắt đầu, thì đừng chỉ nghe rồi để đó. Hãy chọn ngay một nguyên tắc để áp dụng từ ngày mai. Và để hành trình này không còn đơn độc, tôi mời bạn đồng hành cùng tôi tại kênh Tài Vận 68. Mỗi video ở đây giống như một lời nhắc nhở, một cú hích nhỏ để bạn tiếp tục bước đi trên con đường kỷ luật và thành công. Vậy nên, trước khi rời đi, hãy nhấn đăng ký kênh. Đó không chỉ là cách bạn ủng hộ tôi mà còn là một lời cam kết với chính mình. Tôi chọn kỷ luật, tôi chọn thành công.